Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà mình truyện ngắn Chim Cư Ngụ của Cao Duy Sơn. Xin mời quý vị cùng nghe. Chiều nào vào giờ này tôi cũng thường lên xe buýt trở về nhà sau một ngày làm việc. Gần một tuần nay, nàng thường lên xe ở bến Láng. Bến nằm bên đường, lưng quay về sông Tô. Bến nàng đợi thường leo teo khách, khi xuống cũng chẳng mấy người. Xe dừng, có tiếng bước nhẹ. Nàng lướt tới cuối xe, nhìn mỉm cười với tôi, hàm răng đều và bóng như ngọc. Tôi chợt thấy lòng nhẹ nhõm và hãnh diện. Lần thứ mấy tôi và nàng ngồi chung ghế, chẳng thể nhớ. Chiếc xe chuyển động rồi lắc mình như con chó bông cuốn rung rẩy dưới nắng. Khói đen loang dài trên đường. Dòng xe gắn máy dừng lại. Có người chau mày ném theo chiếc xe buýt ánh nhìn hằn học. Mùa đông qua rồi, thế là bớt khổ được vài tháng. Nàng bâng quơ. Tôi nhìn nàng rồi cười. Tưởng chỉ người khác mới thấy lạnh. Ai mà chả lạnh hả chú? Kêu nó có ấm được đâu. Vẫn như mọi lần. Chỉ ngần ấy câu rồi nàng ôm chiếc túi giả da, đầu hơi cúi, chìm vào giấc ngủ. Quanh nàng tất cả như ngưng lại, chỉ nhịp thở nhẹ nhẹ, thách thức mọi sự nhốn nháo diễn ra trên đường phố. Lần đầu thấy xe dừng trả khách, rồi đón khách bến này tới bến khác. Thấy nàng vẫn ngủ, tôi ái ngại. Lẽ nào nàng quên mất phải xuống đâu rồi? Tôi khẽ chạm vào vai nàng. Này cô! Nàng ngơ ngác. Gì thế ạ? Xe sắp tới bến cuối rồi. Cháu biết, đến nơi thì sẽ tự thức dậy mà chú, lo gì? Chỉ ngần ấy câu, nàng cúi xuống ngủ tiếp như thể đang trong nhà mình. Giữa hai hàng ghế, mỗi khi xe vào cua, đám sinh viên đứng lố nhố, xô nhau, dúi dụi. Khách xe buýt đều vẻ mặt như nhau. Không ai nhìn ai, cũng chẳng ai chuyện trò với ai. Tất cả đều dửng dưng cảnh giác. Người thành phố bây giờ là thế, hay đó là thứ văn hóa xe buýt? Người thành phố, những người trên xe, liệu có ai hay cũng chỉ dân cư ngụ như mình? Những muốn thoát khỏi ý nghĩ vẩn vơ, tôi nhìn qua lớp kính, dòng người đi xe máy lẫn ô tô lướt như bay trên đường. Nàng vẫn ngủ. Sẽ như mọi khi, nàng sẽ xuống xe cạnh hồ Linh Đàm, một hồ nước đẹp đang bị người ta đào bới và bụi mịt trời. Nhà nàng ở gần đó hay chỉ là thuê trọ? Không hiểu sao tôi muốn thức nàng dậy và được nghe nàng nói. Trong muôn người thường ngày đi về trên tuyến, sao tôi chỉ muốn nói chuyện với nàng? Nàng cũng thế. Nàng bảo, cháu nghe người ta nói lên xe buýt không nên bắt chuyện với người lạ. Không hiểu sao cháu lại thấy yên tâm khi nói chuyện với chú. Tôi gật đầu đáp. Thật thú vị khi trên đời có người thành thật thổ lộ mình là kẻ được tin cậy. Một lời khen nâng cấp cho thể diện khiến ta nắn nót phong cách. Hôm nào cô cũng thế sao? Nàng hơi ngẩn người rồi hiểu ra. Vâng, công việc mà, lên xe nhắm mắt một chút cũng đỡ mệt chú à. Tôi thoáng nhận ra ngữ điệu vừa ngân lên kia phảng phất miền núi. Tuy không bồi những từ đệm quen thuộc của người vùng cao, nhưng có gì đó cứ lắng sâu ở cuối câu. Một lối nói tự nhiên, mang phong vị phương ngữ khó thay đổi, nhất là khi phát âm tiếng Kinh, dễ nhận ra ở những từ có dấu ngã thành dấu sắc. Nàng cũng thế. Có thể nàng về thị thành phần nào quen lối nói thị thành, nhưng chất dân tộc thỉnh thoảng vẫn lấp ló trong câu nói dài. Nàng khiến tôi tò mò, nhưng nhìn vẻ mặt mệt mỏi, tôi không muốn quấy rầy giấc ngủ của nàng. Tháng chạp, trời nhanh tối, hàng cây ven đường lấp lóa ánh đèn, hình như trời mưa lất phất. Những giọt nước lấm tấm trên mặt kính như bụi. Chiếc xe buýt từ từ tấp vào lề.
Bến Láng, hôm nay cũng chỉ mình nàng. Chiếc áo khoác len hồng xuất hiện. Nàng nhìn tôi, khuôn mặt tươi rói. Nhiều ánh mắt cùng nhìn về phía nàng. Nàng đến và ngồi xuống bên tôi vẻ hồn nhiên. Tôi hỏi, ngủ luôn chứ? Tôi chợt nhận ra hồi này mình thường hỏi nàng trống không. Hôm nay thưa việc nên cháu cũng đã có thời gian để ngủ rồi chú à. Đang làm công việc gì thế? Cháu làm cho một công ty. Mà sao cháu có hỏi chuyện chú đâu? Xin lỗi cô, cháu đùa đấy. Nếu thế thì chẳng còn chuyện gì để nói phải không chú? Ừ, mà phải thôi. Sao người ta cứ tò mò những chuyện riêng tư? Không sao, thận trọng với người khác thôi, nhưng với chú thì không. Tôi nghĩ đó là những lời khen thành thật, trong lòng thấy dễ chịu. Chiếc điện thoại rung trong túi áo, tôi lấy ra nghe. Giọng thư ký tòa soạn dè dặt. Chú ơi, mai cháu xin phép lên cơ quan muộn nhé. Sớm cháu phải đến làm việc với nhà in. Tôi chợt nhớ ra và nói nhỏ, nhớ xem kỹ bài viết đó nhé. Vâng, cháu biết rồi ạ. Chú là nhà báo á? Đại loại thế. Khuôn mặt nàng bừng lên. Thích thật đấy. Làm nhà báo được đi đây đi đó, cháu cũng muốn được đi nhiều nơi. Tôi khẽ cười. Giữa thủ đô, sướng nhất rồi còn đòi hỏi gì nữa. Nàng khẽ thở dài rồi chậm rãi. Có phải ai sống giữa thủ đô cũng là người thủ đô đâu chú. Như cháu đây, chắc biết gì đến sung sướng. Chú người gốc Hà Nội phải không? Nàng im lặng, ánh mắt xa xăm, có cảm giác như nàng chẳng mấy quan tâm đến điều mình vừa hỏi. Có thể tôi trả lời cũng được, có thể tôi không trả lời cũng chẳng sao. Đột nhiên tôi nảy ra ý định, biết đâu người cùng quê. Từ lâu lắm tôi chưa được gặp người dân tộc mình, sao thèm nghe tiếng quê nhà. Sau thoáng cân nhắc, tôi khẽ hỏi bằng tiếng Tày. Bố sư cần Hà Nội, cần chú trong phía lùng mà này. Không phải, có nghĩa là không phải người Hà Nội, là người miền núi xuống ở đây thôi. Nàng tròn mắt nhìn tôi, có gì đó hân hoan bừng trên nét mặt. Cháu biết ngay mà, người miền núi đi tới đâu cũng không giấu được. Chú cũng thế, từ lúc gặp cháu đã đoán chú là người Việt Bắc hay Tây Bắc gì đó. Tới đây nàng bỗng nhớ ra mình phải nói chứ không phải thứ ngôn ngữ này. Nàng chuyển giọng như hát. Lan to cần đóng phía sầy, có nghĩa là cháu cũng là người miền núi đấy. Tôi cười và nói với nàng, môn lẽ chắc cần lầu đá, cần du bùn tẩu. Nhìn là biết ngay người mình rồi, người vùng nào. Cần lầu cà rải gia lơ vơ, lang du hang xiền cao phình sầy. Đúng là người mình thật rồi, cháu ở phố chợ Hán Lén Cao Bình đây mà. Vẻ mặt nàng, giọng nói nàng bỗng trở nên xúc động. Có lẽ nàng cũng như tôi, từ lâu lắm giờ mới được cất lên thứ ngôn ngữ tưởng đã ngủ quên trong tâm thức. Thứ ngôn ngữ mỗi khi cất lên, nó khiến cho người miền núi chúng tôi như được bay bổng trong âm điệu thiêng liêng và vô cùng cảm kích. Nhắc con người nhớ về cội nguồn, sắc áo chàm với hương thơm ngái xanh, những ngọn núi cánh rừng, những dòng sông con suối, những dàn cọng cần mẫn bên sông, tiếng bò rống, tiếng nghé ọ âm âm vách núi. Bóng người với những đôi thả trên vai thấp thoáng nương xa. Nàng kể cho tôi nghe món bánh kiến quê nàng. Hóa ra tôi và nàng là người khác huyện nhưng cùng tỉnh. Từ nhỏ tôi đã được nghe đến món bánh kiến kẹp lá và hán lén, món ăn đặc sản vùng quê này. Nàng nói lâu rồi nàng chưa được về quê, nhớ lắm. Nhiều ánh mắt nhìn về cuối xe, có lẽ họ tò mò vì chúng tôi đang nói với nhau bằng thứ ngôn ngữ khác lạ. Giọng nàng bỗng lắng xuống. Quê mình đẹp nhưng nghèo chú nhỉ? Tôi chưa kịp trả lời thì xe đã dừng lại bên hồ Linh Đàm. Nàng vội chào tạm biệt rồi xuống xe. Mai gặp lại chú nhé, nhớ giữ chỗ cho cháu đấy.
Tôi nhìn theo bóng nàng khuất dần trên con đường dẫn vào một ngõ nhỏ ven hồ. 3 ngày, rồi 1 tuần qua đi không thấy nàng xuất hiện. Bến Láng vẫn leo teo vài khách. Hàng ngày tôi vẫn đi về trên chuyến xe buýt đúng giờ như mọi bận. Có lẽ vì ngại kẹt đường, cũng có thể muốn nhìn được thấy nàng. Để làm gì thì tôi không dám biết đến tận cùng ý nghĩ để gọi ra nguyên do. Nhưng những phút bên nàng, tôi gặp được lại vẻ mộc mạc thuần khiết, tưởng chỉ còn trong ký ức. Hình như nàng biết mình đẹp, một vẻ đẹp nhuần nhị tự nhiên như bông cúc núi sót lại giữa mùa đông giá. Chẳng cần tô điểm, vẫn ngời lên nét sơn nữ với những kết tụ tinh túy ẩn trong làn da ánh mắt. Cũng có thể vì lý do nào đó nàng không thích hợp với mỹ phẩm nên không dùng hoặc không có thời gian để pha loãng mình ngõ hầu hòa hợp với cuộc sống đương thời. Bên ghế tôi ngồi 1 tuần qua đã là người khác. Nàng về quê hay có việc đi đâu đó hay gặp chuyện gì chăng? Tôi nhận ra mình vẫn chưa biết tên nàng đang làm gì, ở đâu. Sao bỗng dưng bận tâm về điều đó, về nàng ấy? Tôi bỗng muốn lôi ý nghĩ mong manh trong lòng ra và ném nó đi thật xa. Mình lẩm cẩm thật rồi, trẻ đã qua, già sắp đến rồi kia mà, sao lại lố bịch thế vậy? Biết ta nghĩ gì, liệu nàng có còn hồn nhiên? Không biết nữa, nhưng không hiểu sao tôi không thể thoát ra khỏi những ám ảnh về nàng. Thứ hai, một ngày đầu tuần chẳng có gì đặc biệt. Tan tầm, tôi vội ra bến, leo lên chiếc xe buýt, yên vị nơi hàng ghế cuối. Hình như tới hôm nay tôi không còn nghĩ nhiều đến nàng. Tôi tự an ủi, hãy coi đó như chỉ là bóng chim mặt nước. Nhưng giá như nàng đừng mang vẻ đẹp tinh khôi và hồn nhiên như thế. Vẻ chân mộc hoang sơ sao gần gũi kỳ lạ, cứ mơ mơ hồ hồ khiến ta ngất ngây như lạc vào rừng cổ tích. Cổ tích, với tôi từ nay nàng đã thành cổ tích rồi. Tôi thấy mình được an ủi bởi ý nghĩ đó, nhưng cũng từ đây tôi nhận ra mình chỉ là một kẻ yếu đuối. Thấp thoáng đâu đó, giọng của nàng, miệng của nàng, âm điệu tày ngân lên thiết tha từ một cặp môi thắm đỏ. Như cánh đào của nàng, tựa như sao băng cuối chân trời. Nó nhắc tôi nhớ về quê nhà, nơi từ lâu tôi chỉ còn được gặp trong tâm tưởng. Thì ra tôi chưa thể xóa đi hình ảnh nàng. Tôi vẫn muốn gặp nàng, hoặc nhìn thấy từ xa cũng được. Như thế tôi sẽ yên tâm nàng vẫn bình an và sống vui vẻ. Xe dừng lại bến Láng đón khách, rồi lại đi tiếp. Vẫn không thấy nàng đâu. Lại một ngày nữa qua đi, tôi nghe trong lòng tiếng thở dài. Xe chậm chậm dừng lại. Dưới mái che ven đường chợt thấp thoáng ai như nàng đứng đó. Đúng kia rồi, không chỉ một mình, cạnh nàng còn có 2 thiếu niên đầu trọc, mặt căng thẳng. Có vẻ như nàng đang phân bua gì đó. Một gã nắm quai chiếc túi trong tay nàng giật mạnh. Nàng giữ chặt và giằng lại. Bất ngờ nàng chạy vụt lên xe. Một tên đuổi theo định túm áo nàng. Vừa lúc cửa xe buýt tự động đóng kín, 2 gã đầu trọc vừa đuổi theo vừa đập vào thành xe thùm thập, chửi rủa hăm dọa gì đó. Nàng bước về phía cuối xe, lưỡng lự, không còn vẻ hồn nhiên như mọi ngày. Thoáng im lặng qua, tôi khẽ hỏi: "Ngồi xuống đi." Nàng ngập ngừng và ngồi xuống ghế. Mùi nước hoa quen thuộc chẳng gợi lên điều gì. Chuyện vừa xảy ra cứ len vào tâm trí. Tôi chợt thấy lòng gợn ngần ngại. Có gì đó như ánh nắng mai lung linh đang dần phai. Trong mắt nàng sao hôm nay lại đầy vẻ bất an? Đã có chuyện gì xảy ra? Có vướng mắc gì với bọn người kia? Hay chỉ là tình cờ gặp lũ cướp đường cướp chợ? Nếu thế lại đi một nhẽ. Nhưng hình như không phải thế. Mắt nàng thấm thoáng, lo lắng, như thể đang bị uy hiếp, và cái nỗi ấy khiến tâm trí nàng không yên. Nàng mở túi xách, lấy ra mảnh giấy lau, rồi kín đáo miết nhẹ lên môi.
Tôi ngoảnh nhìn ra cửa xe, lần đầu tiên tôi thấy nàng dùng mỹ phẩm. Cặp môi đó đâu cần tới thứ son hồng. Nàng phải biết mình đã được tạo hóa ban một đặc ân lớn rồi mới phải. Nàng vò tờ giấy trong tay khẽ hỏi: "Chú à, lúc nãy chú có nhìn thấy gì không?" Có gì đó thật buồn trong giọng nói của nàng. Tôi tránh điều nàng hỏi. "Có, thấy có người hôm nay lạc bến." Nàng không để ý đến câu đùa của tôi. Quê mình nghèo nhưng được về đó sống vững hơn chú nhỉ? Cũng còn tùy ở từng hoàn cảnh nữa. Những muốn xóa đi không khí nặng nề, tôi muốn biết những thông tin về nàng, tên nàng và công việc hiện tại, nhưng nghĩ có lẽ lúc này chưa thích hợp. "Họ là những người nào thế?" Nàng nhìn xuống, mắt chớp chớp khẽ đáp: "Chú chẳng cần biết làm gì, cháu sẽ không làm ở đó nữa đâu." Sau phút im lặng, nàng bâng quơ: "Có tiền sẽ hết khổ phải không chú?" Sao bỗng dưng lại hỏi thế? Tôi nhìn nàng rồi khẽ cười. Còn tùy thuộc vào đồng tiền kiếm ra từ đâu nữa. Cảm thấy mình hơi quá lời, tôi vội dừng lại. Nàng có vẻ bối rối. Vâng là thế, nhưng có những người do hoàn cảnh, nhiều lúc khó khăn, chẳng biết trông vào đâu. Giá như người ta không phải ăn, phải mặc, phải ốm đau bệnh tật gì thì sướng biết mấy chú nhỉ. Tôi không hiểu nàng đang nói cho tôi nghe hay tự an ủi bản thân. Những gì nàng vừa thổ lộ có vẻ như ẩn chứa nỗi niềm không dễ giải bày. Nàng là ai? Sinh viên hay nhân viên công ty nào đó? Tôi lục lọi trong đầu các địa chỉ, nhưng càng cố càng thấy rối. Hệt như vào rừng vầu thấy cây nào cũng giống nhau. Đốt, lá tuốt tuột đều cùng một sắc màu kiểu dáng. Khó thật. Cái sự giống nhau đôi khi khiến con người ta không thể nhận biết đâu là giả, đâu là thật, đâu là tốt, đâu là xấu. Trong tôi bỗng chập chờn ý nghĩ về thân phận nàng. Sơn nữ ơi, liệu có là như thế? Lòng tôi chợt lặng đi khi hình dung những nhà hàng đèn màu, thấp thoáng bóng nàng với nụ cười lả lơi. Chẳng lẽ số phận lại nghiệt ngã thế sao? Nàng có biết đó chỉ là nơi cư trú của những con chim lạc bầy, quên mình là giống loài có tổ, nơi ngút ngàn cây và nắng gió thênh thang? Không, đó chỉ là điều tôi tưởng tượng. Nàng xinh đẹp và hồn nhiên thế kia, sao tôi nỡ có ý nghĩ tồi tệ như vậy? Có lẽ hôm nay chỉ là một ngày không vui với nàng. Tôi muốn nói một điều gì đó, hy vọng đưa nàng trở lại tâm trạng vui vẻ. Có tiếng nhạc chuông điện thoại, nàng mở ra nghe, nhưng vừa đưa lên nhìn đã vội gặp lại. Nàng có vẻ hốt hoảng. Lại chuyện gì nữa đây? Tôi hình dung ra hai cái đầu trọc lúc nãy. Chẳng lẽ chúng vẫn bám theo nàng? Nỗi lo lắng leo vào tâm trí. Nhất định phải là chính giữ một lành rồi. Tôi nghĩ đến việc mình làm gì nếu chúng xuất hiện. Tôi vẫn nhớ những cuộc đánh lộn của mình trước đây. Tôi luôn chủ động và nhanh hơn đối phương. Có thể bây giờ không còn được như xưa, nhưng vẫn đủ sức tự vệ, nhất lại là với nàng, đồng hương với tôi tự tin và thanh thản chờ đợi. Xe dừng, khách trên xe chưa xuống đã có tiếng chân nhảy lên thình thịch. Phụ xe gắt gỏng: "Cho khách xuống trước đã." Phụ xe đưa tay cản đường, khách ùn lại sau lưng. Nhiều người nhô ra lối cửa định xuống mà không thể. Phía dưới thấp thoáng mấy cái đầu trọc đang cố len lên. Nàng đứng dậy, sắc mặt tái mét: "Chú ơi, chúng nó đến rồi. Chú cầm giúp cháu chiếc túi. Cháu ở phố Đại, gần Đầm Sen. Chú cứ hỏi tên cháu, phố ấy ai cũng biết." Tôi vừa định hỏi tên là gì, nàng đã vội đưa cho tôi chiếc túi rồi lẫn vào giữa đám đông trên xe. Phía cửa, phụ xe vừa né người đã bị vả một cú vào mặt: "Tiên sư thằng lơ, dám cản đường các bố." Sau một thoáng choáng váng, phụ xe buýt nhảy ào xuống, phi hai chân vào ngực gã đầu trọc vừa ra tay với mình. Tiếng la lối thất thanh của cánh phụ nữ, tiếng người đứng ngoài hô "Thôi thôi!" váng một góc phố. Tôi cất chiếc túi nàng đưa vào cặp máy tính,
đứng dậy bước về phía trước cửa xe. Chưa biết đang xảy ra chuyện gì, nhưng có lẽ đây là cơ hội giúp nàng thoát khỏi nơi này. Chờ gì nữa, tôi nhảy xuống, lao vào đám ẩu đả. Thấy có người hỗ trợ, lái xe cũng hăng hái, bỏ tay lái xông tới. Chưa kịp ra tay, tôi đã nghe bóp một cái vào trán, mắt tối sầm. Vừa lúc có tiếng còi tuýt tuýt, mấy gã đầu trọc tản ra, có tiếng chửi động. Mẹ nó, mấy thằng phu kiệu hỏng việc của bọn ông, con kia đâu rồi? Cái túi, mẹ con đĩ, dám ăn tiền bỏ khách. Nghe tiếng máy rồ lên rồi băng đi. Cảnh sát, dân phòng có tới 4-5 người từ đâu chạy đến. Lái xe nháy mắt với phụ xe. Tôi thấy mình được một cánh tay đẩy lên, cửa xe buýt tự động khép lại. Tài xế cười nói oan oan: mẹ khỉ, coi như hôm nay khỏi phải tập thể dục, không nhanh chân là rách việc với công an. Anh ta quay sang phụ xe: mày xem đầu ông kia có còn chảy máu không? Tôi nói không sao. Phụ xe vừa ngó vào mặt tôi vừa nói: ông anh già rồi, cứ để bọn em chiến. Bọn này tay trái em cũng xơi được vài thằng. Tới đây như sực nhớ ra, anh ta hỏi: mà chúng định chơi ông anh hay ai thế? Tôi lắc đầu. Phụ xe thoáng ngẩn ra một lúc rồi nói: hay là con bé xinh xinh ngồi cạnh bên ông anh. Có lẽ bọn này tìm nó. Bến trước thấy bị mấy thằng chúng nó quay, dân đâm thuê chán mướn đấy. Con nhỏ chắc nợ nần hay ân oán giang hồ gì chúng nó. Cũng may nó biến mất từ lúc nào. Phụ xe đưa cho tôi chiếc khăn tay. Ông anh lấy khăn này băng tạm, trán viu lên rồi đấy. Điều gì đó khiến tôi buồn và thất vọng. Những ý nghĩ tốt đẹp về nàng như đang dần phai. Nàng phải chạy trốn vì chuyện gì? Ăn tiền bỏ khách là thế nào? Tôi gắng không nghĩ đến điều tồi tệ, nhưng không thể thoát ra. Không có lẽ người như thế lại là gái gọi, là hàng, là thứ gì đó trong cuộc đời đầy bất trắc này. Có lẽ tôi đã phí hoài cảm xúc, phí hoài những suy tưởng, những ý niệm tốt đẹp về phẩm giá trong sáng của một con người, một bông hoa núi rừng bình dị và rất đổi dịu dàng. Tôi bỗng thấy lòng buồn nản vì cuộc sống con người ta có nhiều cách để kiếm tiền mà chẳng phải bận lòng, vì nó được đánh đổi bằng mồ hôi công sức từ sự đoan chính. Hỡi ôi, nàng đã không như thế. Cái vẻ ngoài chỉ là vỏ che đậy thói đời bệnh hoạn. Một nỗi buồn vu vơ quay lấy tôi. Cầm chiếc túi xách giả da màu hồng trong tay, tôi phân vân tiền hay đồ vật gì đó quan trọng mà nàng sợ bị người ta lấy mất. 3 ngày sau chuyện xảy ra, tôi vẫn đi về trên tuyến đường cũ. Có lần gặp lại thầy trò lái chiếc xe buýt hôm đó, họ hỏi: còn đau không? Tôi cười và lắc đầu. Ngoài kia những dòng xe tấp nập nối nhau hối hả. Hôm nay cũng như mọi ngày, chẳng có gì khác lạ, chỉ nàng vẫn bặt tin. Trong tôi bỗng nảy ra mâu thuẫn, vừa muốn gặp lại nàng, vừa ái ngại khi nghĩ đến điều đó. Nhưng còn chiếc túi, nhắc đến nó, tôi như kẻ mắc nợ, nhất định phải gặp lại nàng để trả lại, nếu không thì biết làm sao với nó đây. Tôi tò mò muốn biết bên trong túi có gì. Mấy ngày nay tôi chập chờn ý định mà không dám. Có gì đâu chứ, chỉ xem thôi. Xe buýt vẫn đều đều lăn bánh. Tôi hồi hộp kéo khóa đồng, không tiền, không ví, chỉ một vài đồ lặt vặt của phụ nữ. Trong túi còn có ngăn phụ. Gì cộm thế? Tay tôi chạm vào một vật mềm mềm. Tôi lấy ra và mở xem. Một mảnh thổ cẩm đã cũ, nhưng các nét thiêu còn nguyên. Lâu lắm mới lại được nhìn thấy màu sắc rực rỡ này. Đây là mảnh thổ cẩm dùng làm mặt điệu. Tôi hình dung trong sắc màu này đã thấm mồ hôi của ông bà cha mẹ nàng, các anh chị nàng nữa. Bao thế hệ đã nối nhau lớn lên trên những tấm lưng. Tay tôi bỗng chạm vào chiếc vòng bạc. Chiếc vòng nằm giữa miếng thổ cẩm hiện những họa tiết quen thuộc. Đây hoa kim anh, đây là hưu, là hoảng, những núi non trùng trùng nối nhau, khép kín như kiếp tử sinh. Nàng đã được mọi người trao gửi niềm tin là thế. Hẳn là kẻ na đoan trang, biết ăn ở đẹp lòng.
kẻ trên người dưới, là hy vọng của dân bản núi rừng. Hỡi ôi, liệu có đáng được như thế? Nhưng đây là vật quý giá, là gia bảo của nàng đã tin cậy gửi gắm, ta phải tìm lại trả. Cho dù nàng là ai, là gì, thì tôi nghĩ thế và xuống bến xe Linh Đàm. Làng đại trước đây đã trở thành phố đại, những hẻm nhỏ dẫn qua những dãy nhà ống trồng tường ngất ngưỡng. Chưa lần tôi đặt chân tới đây, người lạ phố lạ biết hỏi ai. Tên nàng mình cũng chưa biết. Thấy một người phụ nữ đứng tuổi đang đứng bán thịt lợn trước cửa, tôi mạnh dạn bước đến. Sau một hồi suy nghĩ, giọng chị ta bỗng như reo lên: À, con bé tên Lan, người dân tộc. Nó xinh lại ngoan nữa, thuê nhà trong hẻm 11 ấy. Mấy năm một mình nuôi em ăn học. Thằng em đang học đại học giao thông, bị viêm xương chỏm khớp háng, đã gần 6 tháng nay không đi lại được. Mấy người hàng xóm cũng ghé vào góp chuyện. Không biết làm việc gì, cứ sáng dậy là thấy cô ấy đi đến nhá nhem tối mới về, nhưng tiền chẳng kiếm được là bao, ăn tằn tiện lắm. Cô ấy bảo phải đi kiếm tiền để chữa bệnh cho em, nghe nói ca phẫu thuật đắt lắm, những gần hơn 100 triệu kia. Một bà khẽ hỏi: Thế chú là gì với cô ấy? Tôi lúng túng: Tôi chỉ là người mới quen, tìm cô ấy có chút việc. Mấy hôm nay ngày nào cũng có người tìm cô Lan, có cả mấy anh đầu trọc, cứ lượn ra lượn vô. Bữa trước có người bảo thấy cô Lan dọn bát đĩa cho một nhà hàng, có người lại bảo không phải thế, cô ấy đang làm cho một công ty du lịch hay tiếp thị gì đó. Ôi dào, làm gì thì làm, đừng chui vào những ổ nọ ổ kia là được. Mà cô Lan này nhân thân cũng phức tạp lắm, nghe đâu mấy gã đầu trọc kia đến tìm bắt cô ấy, nói là cô ấy không chịu làm việc, hình như còn lừa tiền của khách rồi bỏ trốn á. Thì trốn mất từ mấy hôm nay rồi còn gì. Tôi quay bước ra khỏi ngõ, sau lưng những bàn tán của mấy người phụ nữ quanh phản thịt vẫn lao xao. Tôi đâu cần nghe những chuyện đó, tôi chỉ muốn đến tìm và trả lại cho nàng chiếc túi. Tôi cố vùi mình vào chuyện gì khác để khỏi bị ám ảnh những điều vừa nghe. Có vẻ những chuyện đó đang lấn át tâm trí tôi, nó mạnh hơn tôi tưởng. Tôi bị rơi đẩy vào một tâm trạng thật buồn. Hóa ra tôi chỉ biết nàng xinh đẹp, nàng hồn nhiên, nhưng còn nàng hiện tại thì sao? Nàng đang ở đâu trong cái thành phố mênh mông này? Có thể nào em nàng không còn nơi nương tựa, nàng đã tự xoay sở để tồn tại và em nàng không bị thất học? Cuộc sống này có khác gì những âm thanh lỗi nhịp? Làm sao nàng có thể theo được? Nàng từng nói về quê nhà với tình cảm thật xao xuyến, chắc nàng nhớ quê nhà lắm. Quê nhà ư? Tôi cũng từng là kẻ từ đó ra đi với mơ ước ngày mai sẽ tốt đẹp hơn. Có lúc nào đó tôi cũng từng nghĩ về quê hương và buồn như nỗi buồn của nàng. Nhưng cái ngày mai ấy chưa đến, và với nàng bây giờ có lẽ nó còn khó khăn gấp muôn lần, sẽ phải đối mặt với thực tế không như đã tưởng. Chỉ mong sau này cái ngày mai ấy sẽ đến nhanh chóng với nàng hơn. Ta đâu có quyền phán xét, chỉ mong sao đừng rơi vào những rắc rối cuộc đời. Bây giờ biết tìm nàng ở đâu để trả lại chiếc túi da giả màu hồng, có in một tấm thổ cẩm. Chiếc vòng bạc có lẽ là một thứ quý giá nhất của nàng. Nàng đã tin cậy, nhờ tôi cất giữ, nhất định tôi sẽ tìm nàng để trả lại. Tôi ngẩng lên nhìn vào bóng đêm. Trên ngọn cây chợt vang lên tiếng hót đơn độc của một loài chim. Tiếng hót nhắc tôi nhớ đến quê nhà. Tôi bỗng nhận ra đó là tiếng chim sẻ xẻ đá, một loài chim không có tiếng hót cao vút như họa mi, nhưng khi líu thì mê hồn kỳ lạ. Âm thanh không cao sang nhưng lại ngân nga, gợi cảm, nhớ nhung và thanh bình vô cùng. Loài chim này chỉ quen sống trên những vách núi, chắc đã bị bắt đưa về đây. Cơ may nào đã giúp nó thoát khỏi những chiếc lồng sắt bọc nhựa, giờ đang đậu trên ngọn cây xấu. Đó đâu phải chỗ của nó. Nơi nó sống là những vách núi cao, có những cây nghiến đâm ra từ kẽ nứt. Đây chỉ là nơi cư ngụ mà thôi. Tôi biết bao giờ nó tìm được đường về.
Câu chuyện đến đây xin được phép tạm dừng. Chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Nhớ đăng ký kênh để được nghe chuyện kể vào lúc 5 giờ 30 sáng mỗi ngày. Xin chào tạm biệt.